Thưa quý vị và các bạn, cũng như hàng nghìn doanh nghiệp FDI đã và đang đầu tư tại tỉnh Bắc Ninh, công ty trách nhiệm hữu hạn phát triển công nghệ Honka Việt Nam vốn 100% từ Trung Quốc đã thấy rõ được tiềm năng, cơ hội của mình. Tuy nhiên, để đạt được thành công cũng như mong đợi, đòi hỏi doanh nghiệp phải có chiến lược đúng đắn, vượt qua được khó khăn thử thách tại một thị trường mới mẻ. Với sự điều hành năng động, sáng tạo, quyết đoán của ban giám đốc cùng sự hỗ trợ tích cực của các cơ quan chức năng tỉnh Bắc Ninh, chỉ sau hơn 2 năm đi vào hoạt động, công ty đã có những tăng trưởng ổn định tại Việt Nam, đem lại lợi nhuận, đóng góp tích cực vào nhiệm vụ thu ngân sách và tạo công ăn việc làm ổn định cho người lao động. Công ty trách nhiệm hữu hạn phát triển công nghệ Honka Việt Nam ra đời vào tháng 8 năm 2013, có địa chỉ tại khu công nghiệp Quế Võ, thuộc xã Phương Liễu, huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh. Trong thị trường hiện nay, nhu cầu về mặt hàng phụ trợ dành cho sản xuất công nghiệp tại Việt Nam là rất rộng lớn. Đặc biệt là việc cung cấp sản phẩm phụ trợ dành cho các nhà máy của công ty Samsung Electronics, Samsung Display và các doanh nghiệp vệ tinh. Trước đòi hỏi của thị trường, công ty trách nhiệm hữu hạn phát triển công nghệ Honka Việt Nam, 100% vốn Trung Quốc, đã quyết định đầu tư tại tỉnh Bắc Ninh để phát triển, khai thác thị trường tại đây. Chúng tôi là nhà cung cấp sản phẩm cho Samsung tại Trung Quốc, và khi Samsung thành lập nhà máy tại Việt Nam, chúng tôi cũng tìm hiểu được Việt Nam là một đất nước trẻ, sôi động, người dân thân thiện và làm việc chăm chỉ. Về mặt khách hàng, chúng tôi được Samsung hỗ trợ, đồng thời được biết chính phủ Việt Nam luôn cổ vũ và hết sức tạo điều kiện, đặc biệt là các ưu đãi về thuế. Đó là một lợi thế lớn nhất để chúng tôi tự tin đưa mục tiêu đầu tư vào Việt Nam. Trước đòi hỏi của thị trường, công ty trách nhiệm hữu hạn phát triển công nghệ Honka Việt Nam đã cho ra đời các sản phẩm khay nhựa đặc biệt như khay nhựa không xước, khay nhựa chống tĩnh điện, hệ thống PS, hệ thống trang điểm PS, hệ thống băng PS. Các sản phẩm được sản xuất bởi dây chuyền máy móc hiện đại tiên tiến nhất trên thế giới hiện nay. Các khâu sản xuất từ thô đến thành phẩm được khép kín theo quy trình nên luôn đảm bảo sự chính xác, chất lượng, không có nước thải, chất thải rắn độc hại ra môi trường bên ngoài. Chúng tôi nghiêm túc thực hiện theo pháp luật Việt Nam quy định không sản xuất hoặc sử dụng các chất độc hại ô nhiễm môi trường. Chúng tôi chỉ nhập nguyên liệu về gia công và hoàn toàn có những chứng chỉ và thông tin xác nhận về môi trường của quốc gia. Do đó sẽ không gây ô nhiễm môi trường và có bất cứ điều gì ảnh hưởng đến môi trường. Người dân trên thế giới nên có ý thức chăm sóc và bảo vệ môi trường để không khí đời sống của chúng ta luôn tươi trẻ hơn. Chưa đầy 3 năm có mặt tại Việt Nam, công ty trách nhiệm hữu hạn phát triển công nghệ Honka Việt Nam đã nhanh chóng khẳng định được thương hiệu của mình. Sản phẩm của công ty đã được nhiều doanh nghiệp lớn tin dùng như công ty trách nhiệm hữu hạn Samsung Electronics Việt Nam, các doanh nghiệp vệ tinh của công ty Samsung và các doanh nghiệp FDI tại các tỉnh lân cận. Qua một cái quãng thời gian khá là dài hợp tác với Honka thì cái chất lượng sản phẩm của Honka cung cấp cho chúng tôi là khá ổn định, và chất lượng dịch vụ về service khách hàng là chúng tôi đánh giá rất là cao, và chúng tôi mong muốn là hợp tác với Honka trong một cái thời gian rất là lâu dài và trở thành đối tác chiến lược của chúng tôi trong cái thời gian tới. Sức mạnh của công ty trách nhiệm hữu hạn phát triển công nghệ Honka Việt Nam chính là nhờ đội ngũ công nhân viên có trình độ chuyên môn cao, tận tâm và cầu thị, luôn sẵn sàng mang đến cho khách hàng các sản phẩm chất lượng cao nhất và dịch vụ tốt nhất. Công ty trách nhiệm hữu hạn phát triển công nghệ Honka Việt Nam luôn ý thức con người chính là tài sản quý giá nhất. Công ty luôn nỗ lực xây dựng ngôi nhà chung, nơi mà người lao động được chăm lo tốt về đời sống, được học tập, nâng cao trình độ chuyên môn và được làm việc trong môi trường năng động, sáng tạo. Trên công ty bọn em thì hàng năm ngoài tăng lương cho công nhân theo chế độ của nhà nước, còn mỗi năm tăng lương 2 lần vào tháng 5 và tháng 11 cho công nhân. Ngoài ra thì có những cái chế độ xăng xe và nhà ở cho những công nhân ở những tỉnh lân cận. Ngoài ra thì những công nhân mà trong tháng mà sản xuất mà đạt cái sản lượng thì còn thưởng thêm mỗi người 200.000. Bên cạnh đó, mùa hè nóng nực thì công ty em mỗi ngày sẽ nấu chè đỗ đen và đỗ xanh. Ngoài ra còn có nước đường chanh để công nhân dùng trong giờ giải lao để đảm bảo sức khỏe lao động. Công ty trách nhiệm hữu hạn phát triển công nghệ Honka Việt Nam nhận thức rõ vai trò trách nhiệm của mình, phát triển kinh tế phải song hành với bảo vệ môi trường. Hàng năm doanh nghiệp luôn đảm bảo chỉ tiêu nộp ngân sách nhà nước từ 300 đến 500 triệu đồng trên một năm.
Phát triển bền vững là nội dung trọng tâm xuyên suốt trong chiến lược phát triển sản xuất kinh doanh của Công ty trách nhiệm hữu hạn phát triển công nghệ Honka Việt Nam. Thưa quý vị và các bạn, chương trình Thuế và Cuộc sống tháng 7 năm 2016 đến đây là hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình sau.